người ta giả vờ yêu nhau, người ta giả vờ bên nhau, người ta giả vờ say đắm, người ta đắng cay âm thầm. Em có giả vờ tôi không? Người ta giả vờ đam mê, người ta giả vờ ngây thơ, người ta giả vờ hạnh phúc, người ta cô đơn vô cùng. Em có giả vờ tôi không? Em có giả vờ tôi không? Để tôi còn nuôi mộng thì đâu mộng vỡ tan tành. Em có giả vờ tôi không? Em có giả vờ tôi không? Để tôi còn hy vọng, để tôi còn yêu thật lòng. Em có giả vờ tôi? Giả vờ say đắm, người ta đắng cay âm thầm. Em có giả vờ tôi không? Người ta giả vờ ngây thơ, người ta giả vờ đam mê, người ta giả vờ hạnh phúc, người ta cô đơn vô cùng. Em có giả vờ tôi không? Em có giả vờ tôi không? Để tôi còn nuôi mộng thì đâu mộng vỡ tan tành, thì đâu cuộc tình mong manh. Em có giả vờ tôi không? Để tôi còn hy vọng, để tôi được yêu thật lòng. Em có giả vờ tôi không? Để tôi còn yêu thật lòng. Em có giả vờ tôi không? Quý vị mới nghe ca khúc Giả vờ, một sáng tác của Tiến cũng đã nhiều năm. Cảm ơn tất cả quý vị đã nghe nhạc và chúc tất cả quý vị có một ngày vui vẻ. Và hãy cùng nhớ đăng ký kênh Nhạc sĩ Đức Tiến YouTube của mình để có thể nghe những ca khúc mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Người
người ta giả vờ yêu nhau, người ta giả vờ bên nhau, người ta giả vờ say đắm, người ta đắng cay âm thầm. Em có giả vờ tôi không? Người ta giả vờ đam mê, người ta giả vờ ngây thơ, người ta giả vờ hạnh phúc, người ta cô đơn vô cùng. Em có giả vờ tôi không? Em có giả vờ tôi không để tôi con nuôi mộng, thì đâu mộng vỡ tan tành. Em có giả vờ tôi không? Em có giả vờ tôi không để tôi còn hy vọng, để tôi còn yêu thật lòng? Em có giả vờ tôi không? Ta giả vờ say đắm, người ta đắng cay âm thầm. Em có giả vờ tôi không? Người ta giả vờ ngây thơ, người ta giả vờ đam mê, người ta giả vờ hạnh phúc, người ta cô đơn vô cùng. Em có giả vờ tôi không? Em có giả vờ tôi không để tôi còn nuôi mộng, thì đâu mộng vỡ tan tành, thì đâu cuộc tình mong manh. Em có giả vờ tôi không để tôi còn hy vọng, để tôi được yêu thật lòng? Em có giả vờ tôi không để tôi còn yêu thật lòng? Em có giả vờ tôi không? Quý vị mới nghe ca khúc Giả Vờ, một sáng tác của Tiến cũng đã nhiều năm. Cảm ơn tất cả quý vị đã nghe nhạc, và chúc tất cả quý vị có một ngày vui vẻ. Và hãy cùng nhớ đăng ký kênh Nhạc sĩ Đức Tiến YouTube của mình để có thể nghe những ca khúc mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người.